nhưng mà tao thích anh nghĩ nghĩ cả đêm đấy. Chúc một ngày quen với mọi người thật là ý nghĩa, vui tươi tràn ngập hạnh phúc, luôn cười tươi, cười riêng, cười em nhé, cười trẻ trung và cười ngoài trong ngày hôm nay. Chúc từ hôm nay sẽ hơn bao ngày trước đây. Chúc con gái 12 năm tuổi và cô đó chủ nhiệm nhận được nhiều quà, nhiều hoa, nhiều lời chúc từ phái nam trong ngày hôm nay. Con gái 12 năm tuổi sẽ luôn gặp nhiều may mắn, hạnh phúc, tràn ngập niềm vui, nhiều điều tuyệt diệu. Em gái có một tình yêu lạc và có một cuộc sống hạnh phúc bên gia đình và người thân. Em đến Vinh Bằng. Hai mươi tháng mười. Cô đến Vinh Bằng. Thành công trong cuộc sống, luôn duyên dáng và xinh đẹp từ trong mắt một nửa thế giới còn lại. Phụ nữ Việt Nam trung hợp đảm đang, kiên cường bất khuất, chơi gì cũng khuất, từ trứng tới vàng, nhiều chị chơi ngang, găm thêm tí đất, chiều về tiêu tất, cơm nước chồng con, sáng sau trời giòn, thêm quả các dự án. Nhân dịp 20 tháng 10, xin chúc các em trẻ trung theo nữa, bốc lửa theo hơn, chúc dân theo một máy, thăng thái theo con, sắc son theo đất và đủ trước như theo kỳ.